keo đâu. Bình thường ấy người ta chỉ dán keo thôi đúng không? Nhưng mà dán keo chỉ cần các chị giặt 2-3 lần nó dính nước vào. Comment chuẩn cho em chính là bạn là A13 bằng phím em này chính là A13 bằng kèm số đây qua luôn ạ, giá là 119 thôi. Cũng là một mã vải nhá, váy sắc nách đúng không? Thời tiết mùa hè là cứ sắc nách với lại váy dây thì cực kỳ mát luôn. Mã này của em đây chính là A9 nhá, với 2 gam màu là A9 màu nâu này với lại A9 màu. That's right, you and me, right now, we're having it out. Let's go, come on, come on. Gần 200.000 cơ. 119.000 các chị gom đơn. Mã hàng này là cổ tròn sắc nách nhá, và cái phần cùng váy bên em sử dụng hàng thun lụa này, nên là khi mà mặc lên ấy nó rất là bồng bềnh luôn mọi người nhá. Đủ size 14 cân cho đến là 45 cân, đủ size tăng phải không tăng giá nhá, đồng giá 119.000 thôi. Để nào lấy mã hàng này mình comment. Mã váy sắc哎呦我的妈！ Nếu như bò thô bò cứng ấy các chị sờ vào cái vải này nó cứng nó rát, nó không mặc thoải mái đâu, nhưng cái này không nha, để sờ vào không bị tay luôn, sơ tặng luôn. Các chị áp dụng trong em để luôn giá 109 nhá, lấy cái comment chuẩn mã hàng kèm với số điện thoại cho em. Các chị mua của các chị có thể lên cùng với áo phông. Riêng cái mà mặc với áo phông là 10 điểm không có. Là No, no, no. K